Từ hồi còn nhỏ đến giờ, năm nào tôi cũng được bác cho về quê ngoại ăn Tết. Tết quê vui lắm, có không khí hơn hẳn Tết ở thành phố. Kỷ niệm khiến tôi nhớ hoài tới giờ, đó là sự cố vào đêm giao thừa. Tôi và các anh chị em của mình đã được một phen sợ hú vía. Theo quan niệm của người lớn, mọi thứ trong ngày đầu năm mới đều cần tốt nhất có thể. Nhưng dù kỹ đến mấy thì cũng sẽ có những lúc sai sót xảy ra. Mỗi lần chẳng may có điều gì không đúng ý bác thì thôi xác định nha, bác sẽ quát lên một trận lôi đình cho mà xem. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Về Nhà Ăn Cơm được thực hiện dựa trên ý tưởng của Colorman và đội ngũ sáng tạo. Đây sẽ là nơi chúng ta cùng sống lại những kỷ niệm thân thương về bữa cơm nhà thông qua những lá thư mà khán giả gửi về cho chương trình. Bởi vì chẳng có ký ức nào về gia đình mà lại có thể thiếu vắng một mâm cơm. Quý vị và các bạn thân mến, nhân dịp ngày đầu năm mới Canh Tý 2020, Colorman xin gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn và gia quyến một năm mới an khang thịnh vượng. Quý vị và các bạn thân mến, có lẽ tất cả quý vị và các bạn cũng đồng tình với Colorman rằng một năm của chúng ta có 365 ngày, nhưng có một khoảnh khắc mà đối với tất cả chúng ta đều rất là quan trọng và thiêng liêng, đó chính là khoảnh khắc của giao thừa. Đúng không nào? Dịp giao thừa thì chắc chắn rằng quý vị và các bạn đều có một cái kỷ niệm nào đó trong suốt cuộc đời của mình. Có thể đó là một kỷ niệm vui, đó có thể là một kỷ niệm buồn, hoặc đó là có thể là một cái kỷ niệm gì đó mà chúng ta đáng nhớ nhất. Hôm nay chúng ta sẽ được lắng nghe câu chuyện của một bạn có tên là Kim Anh. Khoảnh khắc giao thừa của bạn Kim Anh nó rất đặc biệt, không phải là vì cái mâm cơm giao thừa mà là vì một cái sự cố nho nhỏ nhưng mà là đáng nhớ nhất với bạn, và có thể nói đó là khoảnh khắc giao thừa hốt hoảng nhất của bạn. Nào, chúng ta hãy cùng lắng nghe câu chuyện của bạn Kim Anh nha. Bác là anh trai của mẹ, đồng thời cũng là người nuôi nấng tôi từ năm tôi 2 tuổi. Nghe có vẻ phức tạp quá phải không? Mới 2 tuổi mà đã không sống cùng bố mẹ. Nói chung thì cũng vì nhiều lý do nên thành ra như vậy đó. Tôi đã sống ở thành phố Hồ Chí Minh cùng với bác và bà ngoại từ khi tôi 2 tuổi. Vậy nên có thể nói bác cũng giống như là người bố thứ hai của tôi vậy. Bác tôi là một người siêu nóng tính và dễ nổi cáu. Bà ngoại thường hay nói đùa là do lúc nhỏ bác ăn mật gấu nên giờ thành ra cái tính nóng nảy. Không biết là thật hay đùa, nghe có vẻ vô lý nhưng lại rất thuyết phục. Mỗi lần chẳng may có điều gì không đúng ý bác thì thôi xác định nha, bác sẽ quát lên một trận lôi đình cho mà xem. Tiếng quát có khi phải lên đến 1000 decibel không chừng. Vì vậy nên trong nhà ai cũng sợ bác một phép, nhất là tôi. Từ hồi còn nhỏ đến giờ, năm nào tôi cũng được bác cho về quê ngoại ăn Tết. Tết quê vui lắm, có không khí hơn hẳn Tết ở thành phố. Đối với nhà tôi thì Tết như một cái gì đó rất quan trọng và thiêng liêng. Riêng tôi thì thấy Tết tuy vui nhưng mà rất mệt. Bao nhiêu công việc phải làm, tất bật từ sáng đến tối. Nào là dọn dẹp nhà cửa, đi chợ sắm Tết, mua cây mua hoa, ra thăm mộ ông bà. Nói chung là 1001 công việc. Việc nào cũng phải tươm tất chỉnh chu, đặc biệt là việc cúng kiến kiêng cữ. Theo quan niệm của người lớn, những ngày đầu năm tốt hay xấu thế nào cũng đều sẽ ảnh hưởng đến cả một năm đó. Chính vì vậy mà mọi thứ trong ngày đầu năm mới đều cần tốt nhất có thể. Tôi và mấy anh chị em họ nhất cử nhất động đều sợ sai sót. Không dám cãi nhau vì sợ cả năm xích mích, không dám khóc nhè vì sợ cả năm không vui, không dám quậy phá vì sợ cả năm ăn đòn tan nát. Nhưng dù kỹ đến mấy thì cũng sẽ có những lúc sai sót xảy ra. Kỷ niệm khiến tôi nhớ hoài tới giờ, đó là sự cố vào đêm giao thừa. Tôi và các anh chị em của mình đã được một phen sợ hú vía. Tết năm 2014,
Nhà tôi dự định chuẩn bị tận 2-3 con gà luộc để cúng giao thừa, cúng tổ tiên và cúng gì đó nữa. Tôi không rõ, nhưng nói chung là có rất nhiều gà luộc. Thế là bác tôi nảy ra ý tưởng cúng giao thừa xong sẽ đem toàn bộ số gà này xé ra trộn gỏi làm một bữa ăn tân niên nhẹ nhẹ cho vui. Vậy nên từ sáng 30 Tết, bà ngoại tôi đã đi chợ chuẩn bị sẵn sàng hết các nguyên liệu để làm món gỏi, nào là chanh tươi, hành tây, rau răm, đậu phộng vân vân. Mấy đứa đâu? Trời đất, xách đi con, nặng quá à. Bà vô mấy đứa. Dạ. Trời gì mà nó đông quá trời luôn đi con. Ngoại đi về có mệt không? Sao ngoại không nói con đi chung? Mang tiếng là bác làm gỏi gà, nhưng thực chất bác chỉ làm công đoạn trộn gỏi mà thôi. Những phần chuẩn bị nguyên liệu và sơ chế thì đã có bà ngoại tôi lo cả. Bà cắt trước hành tây và rau răm cho vừa ăn, đậu phộng cũng được rang để sẵn. Đến tối chỉ việc lấy ra trộn là xong. Tôi thích ăn thịt gà nên mong đợi lắm. Rồi Kiên bưng cái nồi nước ra cho bác Kiên ơi. Rồi. Rồi con lấy.
Đêm 30 Tết, sau khi mọi thủ tục cúng giao thừa đã hoàn tất, bác tôi tập kết gà luộc về hiên nhà để mấy đứa nhỏ phụ xé thịt cho lẹ, còn kịp làm gỏi. Bọn tôi thoăn thoắt thực hiện nhiệm vụ, xé nhanh như tàu cao tốc. Không đứa nào dám rề rà vì sợ cơn thịnh nộ của bác đột ngột kéo tới thì mất vui. Thịt gà ta quê ngoại tôi lúc nào cũng là ngon nhất. Thịt ngọt và dai vừa, da gà vàng óng giòn sần sật và cũng không có nhiều mỡ đâu nha. Mấy đứa bọn tôi vừa xé vừa đút cho nhau ăn vụng, vừa ngon vừa vui. Xong xuôi, tôi bưng nồi gà xé ra chỗ bác. Bác đã ngồi đó và sẵn sàng thực hiện món gỏi gà ăn mừng tân niên. Tôi nhìn bác làm món gỏi gà thấy cũng đơn giản lắm. Chỉ cần pha cho ngon hỗn hợp nước mắm gồm chanh, ớt, nước mắm, đường rồi đổ vào trộn với thịt gà xé, hành tây và rau răm đã cắt sẵn là xong. Trong khoảnh khắc đang nhẩm về quy trình trộn gỏi ấy, tôi không thấy có hũ đường ở chỗ bác. Tôi lật đật vào bếp tìm hũ đường. Nhưng không thấy còn sót lại một chút đường nào trong hũ. Dự cảm không lành, tôi xi nhan cho mấy anh chị em túa ra khắp nhà tìm đường gấp. Đứa nào cũng vội vàng đi tìm trong im lặng, không dám hó hé sợ bác tôi phát hiện ra sự bất thường. Lục tung từ ngóc ngách tủ lạnh cho đến tủ bếp, không thấy. Mặt chúng tôi bắt đầu biến sắc hoang mang. Trong nhà đã thực sự hết đường, mà mới ngày đầu năm mà chạy sang hàng xóm xin đường thì cũng không được. Với khả năng nhanh nhạy trong việc nắm bắt cơn thịnh nộ của bác thì tôi chắc chắn 100% bác sẽ nổi cáu vì sự sơ suất này. 1000 luồng suy nghĩ chạy trong đầu tôi. Chết rồi, cả một nồi gỏi gà dang dở to oạch thế kia giờ không lẽ bỏ. Chết rồi, bữa ăn tân niên sẽ ra sao? Chết rồi, bác sẽ lại sắp quát cả nhà vì sự chuẩn bị thiếu sót này cho mà xem. Chết rồi, bây giờ mà bị mắng thì cả năm xui mất. Tiếng bác cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Mấy đứa lấy cho bác hũ đường mấy đứa ơi. Đang vẫn còn bối rối trong mớ suy nghĩ, bỗng từ đâu bà ngoại bước Đường ra này với con. một hũ đường nâu trên tay. Tất cả như vỡ òa. Hũ đường này ở đâu ra vậy? Chắc chắn hũ đường nâu này đã được bà trân quý và cất kỹ ở đâu đó mấy năm rồi cũng nên. Cái hũ nhìn cũ đến thế kia cơ mà. Nhưng không quan trọng, đường nâu, đường trắng, đường mới, đường cũ, giây phút này miễn có đường là được. Mấy đứa chúng tôi thở phào nhẹ nhõm như đã cứu vãn được cả một năm mới tốt lành.
1, 2, 3. ba. Chúc mừng năm mới. Ăn đi tụi con. Đi mà cả nhà đi. Cả nhà. Bác mày làm ngon quá. Tan chảy trong miệng luôn á. Nãy giờ mãi ăn quá. Quên chúc bà với bác một năm mới vui vẻ thật là nhiều sức khỏe. Trời ơi, vậy mà nói chúc mới chúc cái gì lạ. Mấy đứa chúc bác định khỏi bị đòn hay sao á, phải không? Cái gì nữa. Bữa ăn tân niên năm ấy với tôi đặc biệt ngon và nhiều kỷ niệm. Tôi năm nay 23 tuổi và vẫn sống cùng gia đình bác. Tuy sống cùng dưới một mái nhà, nhưng tôi tự thấy rằng càng lớn tôi càng xa gia đình. Tôi đi làm cả ngày, có thêm nhiều mối quan hệ xã hội hơn, ăn uống tụ tập bạn bè nhiều hơn và tất nhiên là cũng ít ăn cơm nhà hơn nữa. Tôi thậm chí còn không nhớ được lần cuối ăn cơm cùng cả nhà là khi nào. Tết năm nay tôi sẽ cùng bác về thăm quê ngoại. Nhân cơ hội quý giá này, tôi sẽ dành toàn bộ thời gian cho gia đình để cùng ăn cơm và trò chuyện. Biết đâu được năm nay nhà tôi là sẽ có thêm một món ăn tân niên đáng nhớ nữa không chừng. Quý vị và các bạn thân mến, câu chuyện của bạn Kim Anh đúng là dễ thương đúng không quý vị các bạn? Và cũng như bạn Kim Anh thì mỗi người đều sẽ có một cái cách riêng mình để nhớ về Tết của họ. Ngày Tết chính là ngày để đoàn viên, để đoàn tụ gia đình, để sum họp gia đình. Vậy thì các bạn ơi, chúng ta hãy dành nhiều thời gian hơn để cùng với gia đình quây quần trong những ngày lễ Tết. Một bữa cơm gia đình quanh năm 365 ngày chúng ta thiếu vắng rồi. Vậy thì cố gắng trong những ngày Tết một bữa cơm thôi để hâm nóng tình cảm gia đình. Đó là điều cần thiết đúng không quý vị và các bạn? Bữa cơm gia đình mà bạn nhớ nhất là gì? Đã bao lâu rồi bạn chưa về nhà ăn cơm? Hãy kết nối với chúng tôi bằng cách gửi thư về địa chỉ bên dưới màn hình. Còn bây giờ thì Colorman xin chào tạm biệt quý vị và các bạn. Và một lần nữa, Colorman xin được kính chúc toàn thể quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và an lành. Xin chào.